Xin chào mừng các bạn đến với channel của mình. Mình là Yểm Sami đây. Và hôm nay mình sẽ thử làm slime làm từ hồ mà chúng ta bỏ lotion vào, coi nó sẽ ra cái texture như thế nào nha. Và mình không nói lòng nữa đâu, thì chúng ta hãy cùng bắt đầu vào video thôi. Let's go. Tiên ta cần lực lượng là được quay tất nhiên rồi đúng không? Lotion. Tiếp theo chúng ta cần đó chính là nước. Hấp xi phay đầu và hồ thì chút mình sẽ nêm vào nhé. Rồi bây giờ chúng ta hãy cùng làm thôi nha. Đầu tiên mình sẽ cho hồ vào nha các bạn. Các bạn ơi, mình đã cho hồ vào rồi đây, yes. Nó sẽ như thế này đây. Rồi tiếp theo mình sẽ cho nước vào. Mình sẽ cho nhiều một chút. Nếu hồ đặc thì các bạn cho nhiều lắm nha. Cái hồ của mình không phải là quá đặc, cũng không phải là quá là đậm ấy. Nhưng thì vậy mình sẽ cho vừa thôi. Đó, như thế này các bạn ơi. Tiếp theo mình sẽ bỏ baby oil vào. Cái này nó không cần thiết, mình thích thôi. Lý do là mình thích thôi chứ mình cũng biết. Mình thật đó mình cũng chưa làm làm số mà làm từ baby oil với lotion cả. Đây là lần đầu tiên. Đây chính là lần đầu tiên mình làm luôn ấy. Rồi tiếp theo mình sẽ bỏ lotion vào nha. Đây là lotion, nó có chữ này là kem dưỡng da các bạn, hình như là vậy. Oh my god, mình sẽ nhìn chút. Nếu chúng ta bỏ lotion vào thì nó sẽ hết đâu. Hết gì đâu? Hết trong rồi các bạn ơi, không còn trong nữa đâu, tại vì chúng ta bỏ lotion vào rồi. Oh my god, oh my. Đây là thành phẩm đúng không? Ở trên sữa. Tiếp theo chúng sẽ chọn bỏ happy váy đầu đúng không? Happy váy đầu là mình pha brush dưới nước ấy. Brush dưới nước các bạn nào có biết pha đúng không? Đây mình sẽ bỏ vào và phải lên thôi. Mình không biết, mình cũng còn ít happy váy đầu lắm, không biết nó đủ không nữa. Các bạn bỏ vào và bạn khuấy đều lên nha. Cái này y chang mình làm từ cây sữa. Hình như là nãy mình cho hơi nhiều nước ấy, nên nó hơi lỏng một chút giờ. Bữa nay ánh sáng tốt hơn một chút rồi đó, tốt hơn đợt trước rất là nhiều. Dạ, nó đã gần đông rồi các bạn. Đó các bạn ơi, làm phải rất là tuyệt. Dạ. Dạo này mình không biết ra lấy gì cả. Các bạn nào để các bạn hãy comment bên dưới để muốn mình clip sao mình sẽ làm như thế nào nhé. Mình sẽ làm clip gì nhé. Mình cũng không biết. Dạo này không biết làm cái gì hết nên mình rất là ít đó đăng video. Với lại mình cũng lo ôn thi rất là nhiều. Dạ, nó là thành phẩm rồi bạn ơi, mình lấy ra cho bạn xem nhé. Đây là thành phẩm của mình nha các bạn. Mình lấy ra cho bạn coi nhé. Đây các bạn, nó nghĩa là sao nhỉ? Nó rất là licky. Dẻo thì nó dẻo được một chút thôi, hay là do mình cho hơi ít nước hay sao ấy, không biết nữa. Tóc phông phóng thì cũng được thôi. Nó cũng khá là to ấy, không phải là loại dạng, không phải là loại dạng biết bóng bóng nhỏ, cũng khá là lớn ấy, cũng khá là mềm. Ok,
làm cái này cũng ok. Vào giá bây giờ mình sẽ trang trí cái cái này nhé. Mình sẽ cho màu đỏ vào. Và clip này mình muốn nói với các bạn luôn á, là bạn nào mà muốn làm lia slime thì không nên bỏ lotion rồi nha. Lotion nó có độc ích nên bỏ vào thì sẽ không được đâu. Còn xinh á. Hôm nay mình đã có đầu tư thêm mascara rồi nha. Yes. Nó rất là xinh luôn. Rồi giờ mình sẽ bỏ thêm kim tuyến vào cho nó lung linh hơn. Wow, đẹp quá. Chút kim tuyến này nè. Kim tuyến chụp hình Mickey, đầu Mickey á. Kim tuyến này mình chở thôi. Yeah, rất là xinh luôn. Sẽ chọn lại. Rồi tay nhìn dính này kim tuyến luôn. Mà nói các bạn luôn là mỗi clip mà mình ra thì sẽ có một background khác nhau nha. Nó sẽ không có giống nào nhau đâu. Đó. Bây giờ mình sẽ cho các bạn nghe cái tiếng chơi của nó hết cho nào nhé. Yeah, clip mình cũng đã là kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy video này đừng quên nút like, share and subscribe hoặc comment cho thêm nhiều clip mới nữa nha. Bye bye các bạn, I love you. Và trong cái clip này thì lúc mà cái tay của mình nó bị dính cái slime hồi nãy mình con lấy xuống thì nó có dính thì mong các bạn thông cảm nha.